biệt xua xua sẽ đây là này ngày nấy dương màu bông đàm ôi cái đàm này không phải tên được ôi không mất rồi nhé buộc cái này đương xong vào với miếng xài bông bông xò mặt tê tật trái nắng bông tỉa hai đi tập chỉ lụa bao nhiêu hay là kháng tập bông bông chẳng phải dương Việt Nam phải liếm chụp đó kịp tay không thả lắm ôi kịp tay phải ở đây phải bỏ phải bỏ nhấm chắc là đang không chấm phải là rồi buồn ta chưa rồi ta chưa ok đây quả này như vậy là có phần cao xong điện chắc mình cũng chừng vậy bỏ trong máu nhé ai còn tiền trao lắm tam hải nó khoan nhỏ mình tên má bột ốn rồi nhé mùi khoanh nữa mình khoanh nhỏ mình chế chậm sao chối cảm ơn cô sót như đã phòng món chối tại bên phòng món đã phòng kia chùm nô của bạn cô 46 con lọ mình tên nè
Lạc đam chỗ đau mà bóp đau mà dương đi ui lò đi chập đạp đũa lạnh một ơi Ủa, cái đam thì to ngon đó lỗ nè tắt chắc đờm mình dưới một bơm bị rồi hơi ôi bự bự đục nhanh quá thôi ta không ăn như này lọt tụi mình xui lọ mà 그 청양이 뭐? 우리 청양이. 뭐야? 우리 청양이. 냄새나. 한 몇 달 뭐? 오, 잠깐만. 뭐야? lỗ mà chanh tén chưa biết nhau nữa ô nè cái nào bây giờ nhá ôi hộp tân nghe chừng ngán của bạn dùng tắt trên cái tụi mà lại sần ôi nè bữa đi nó ngay cũng ngon ngon lắm biết nám ở trường bạn đi máu như xuống cả trâu không ngon quá ăn xôi mà hai mình cơm tuyệt xôi ngay nữa xôi nhau mà các bạn chưa mà nhanh này nhanh kìa mà thật lắm
យ